thầy thuốc ưu tú, Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ Nguyễn Quang Duật, Ủy viên Thường vụ Ban chấp hành Hội Khoa học Tiêu hóa Việt Nam, Tiến sĩ, Bác sĩ Dương Xuân Nhương, Chủ nhiệm khoa tiêu hóa Bệnh viện Quân y 103, chị Chu Thanh Nga, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Chí Khang.